Nhiều người vẫn có tâm lý lo lắng về tác hại của mổ cận thị, nhưng trên thực tế các biến chứng sau phẫu thuật cận thị rất hiếm gặp phải. Nguyên nhân chủ yếu là do không khám sàng lọc sức khỏe kỹ lưỡng trước ca mổ, và không chăm sóc tốt sau ca mổ. Sau đây là 4 biến chứng có thể gặp sau khi mổ cận. 1. Vạt giác mạc bị lệch. Khi lệch vạt giác mạc, mắt người bệnh có thể sẽ bị nhiễm trùng gây sưng đỏ, đau nhức, nhìn mờ, chảy nước mắt. Lúc này vạt giác mạc sẽ tách ra khỏi phần giác mạc còn lại. Thậm chí, người bệnh có thể sẽ bị rối loạn thị lực hoặc mất thị lực tạm thời. Đây là một trong những tác hại của việc mổ mắt cận thị nếu không được thăm khám, sàng lọc kỹ trước khi phẫu thuật. Thực chất, quá trình phẫu thuật thường sẽ trải qua 3 bước gồm tạo vạt giác mạc, chiếu tia laser và đưa vạt giác mạc về đúng vị trí. Việc vạt giác mạc bị lệch sau phẫu thuật có thể là do mắt bị va chạm quá mạnh. Tình trạng này có thể gặp ngay cả khi đã phẫu thuật sau một thời gian dài, nếu như vùng mắt bị va đập mạnh. Nên để phòng tránh thì hạn chế chơi thể thao, chơi trò chơi vận động mạnh sau khi mổ cận thị. 2. Bị cận trở lại. Tình trạng tái cận thị sau mổ có thể là do cách thực hiện phẫu thuật khi độ cận chưa ổn định, có bất thường trong giải phẫu mắt, quá trình mổ không đúng, quá trình chăm sóc và sinh hoạt sau mổ không đúng. Nếu bị cận trở lại, người bệnh không thể thực hiện mổ cận thị lần thứ 2, mà chỉ có thể đeo kính cận để khắc phục triệu chứng. Với trường hợp bị tăng độ cận thị sau mổ, người bệnh sẽ phải chỉnh kính hoặc thậm chí sau khi chỉnh kính vẫn không cải thiện được thị lực. 3. Giãn lồi giác mạc. Biến chứng giãn lồi giác mạc này thường xuất hiện ở những người có độ cận cao. Lúc này thị lực của họ sẽ bị giảm sút, ngay cả khi đã chỉnh kính. Giác mạc của người bệnh lúc này sẽ bị giãn và lồi ra hơn so với kích thước ban đầu. Như vậy hình ảnh khúc xạ nhận được ở võng mạc sẽ không được chính xác. Nguyên nhân chủ yếu là do quá trình thăm khám trước khi mổ thiếu chính xác, hoặc quá trình thực hiện mổ chưa đúng và phù hợp. Lưu ý, giác mạc chóp là bệnh lý còn giãn lồi là biến chứng. Tuy hình thái của chúng giống nhau nhưng nguyên nhân gây ra khác nhau. Rất nhiều người bị nhầm lẫn giữa giãn lồi giác mạc và giác mạc hình chóp. 4. Đục, sẹo giác mạc. Đục, sẹo giác mạc sau cận thị là biến chứng rất hiếm gặp sau phẫu thuật cận thị. Giác mạc là lớp bên ngoài trong suốt của mắt, và có thể tự hồi phục các vết chảy xước. Khi bị đục sẹo, giác mạc sẽ vẩn đục, không còn được trong suốt và xuất hiện các vết sẹo trên bề mặt. Mắt người bệnh khi này không thể nhìn rõ các vật, nhìn rất mờ và lóa. Thậm chí, người bệnh có thể bị mất thị lực mãi mãi. Nguyên nhân là do không khắc phục được tình trạng giãn lồi giác mạc. Theo thời gian, giác mạc xuất hiện tình trạng đục sẹo, yếu tố làm tăng nguy cơ biến chứng mắt mổ cận thị. 1. Lựa chọn địa chỉ mổ cận không uy tín. Tại các cơ sở y tế uy tín, trước khi mổ cận người bệnh sẽ được khám sàng lọc kỹ càng, để phát hiện ngay các yếu tố nguy hiểm làm ảnh hưởng đến hiệu quả mổ cận thị. Quá trình mổ cận và chăm sóc sau ca mổ cũng được tiến hành theo đúng quy trình chuyên nghiệp. Lựa chọn địa chỉ mổ cận uy tín, có chuyên môn cao là một trong những yếu tố quan trọng giúp ca phẫu thuật của bạn thành công. Ngược lại, tại các cơ sở y tế không uy tín, chuyên môn kém sẽ không thể đảm bảo hiệu quả từ khâu khám sàng lọc cho tới việc thực hiện phẫu thuật. Người bệnh không nên chạy theo các gói mổ cận giá siêu rẻ để tránh tiền mất tật mang. 2. Hệ miễn dịch suy giảm. Một số người hệ miễn dịch không thực sự khỏe mạnh. Nguyên nhân có thể do bẩm sinh, sử dụng thuốc hoặc mắc phải một căn bệnh nào đó. Chính những nguyên nhân này làm giảm khả năng chống lại các tác nhân gây bệnh từ bên ngoài của cơ thể. Vì vậy, khả năng hồi phục của người bệnh sau phẫu thuật mắt sẽ chậm hơn. Đồng thời người bệnh cũng dễ mắc phải các biến chứng. 3. Mắt đang bị tổn thương. Sức khỏe mắt cũng là một trong những điều kiện mổ mắt cận quan trọng. Bất kỳ một biện pháp can thiệp, tác động nào vào mắt lúc này cũng không tốt. Việc này sẽ làm sức khỏe của mắt giảm đi rất nhiều. Điều đó đồng nghĩa với việc các biến chứng sau mổ cận sẽ dễ xuất hiện. Vì vậy, nếu mắt đang gặp các tổn thương như viêm giác mạc, mắt chấn thương, viêm màng bồ đào, thì sẽ không có chỉ định mổ. 4. Không tuân thủ theo khuyến cáo của bác sĩ. Để đảm bảo sự an toàn cho sức khỏe và hiệu quả điều trị, bác sĩ thường sẽ dặn người bệnh rất kỹ về những vấn đề cần phải lưu ý. Một số bác sĩ còn đưa ra những khuyến cáo đặc biệt cho người bệnh biết trước. Nhưng vì chủ quan, một số thường không quan tâm đến những khuyến cáo. Vì vậy mà tỷ lệ mắc các biến chứng mổ cận thị tăng lên. Vậy làm thế nào để hạn chế biến chứng xuất hiện sau mổ cận? Để đảm bảo cải thiện được thị lực và sự an toàn cho sức khỏe, bạn nên lựa chọn cơ sở y tế tốt, tuân theo các chỉ định, hướng dẫn từ bác sĩ, và lập tức thông báo với bác sĩ khi có biểu hiện lạ để được khám, điều trị kịp thời. Bạn cũng không nên quá lo lắng về các biến chứng sau khi mổ mắt cận thị, bởi tỷ lệ gặp phải biến chứng không nhiều. Và nếu lựa chọn được địa điểm mổ mắt cận có uy tín và đảm bảo, bạn sẽ có một ca mổ thành công và có một đôi mắt sáng trở lại.